Xin chào các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay các bạn hãy cùng mình khám phá hòn đảo xinh đẹp Cô Tô. Bên cạnh Hạ Long thì Cô Tô cũng đang vươn lên trở thành một điểm đến hấp dẫn hàng đầu của tỉnh Quảng Ninh. Nơi này được ví như Maldives hay Hawaii của Việt Nam, với vẻ đẹp hoang sơ, cảnh vật yên bình cùng với những bãi tắm, nước xanh cát trắng, những góc check-in siêu chất đã làm đam mê bao kẻ lữ khách, nhất là các bạn trẻ. Nếu hè này bạn đang có kế hoạch du ngoạn tới đây thì hãy xem video trải nghiệm thực tế của mình để có một chuyến đi hoàn hảo nhé. Cô Tô cách Hà Nội 260 km và cách cảng Cái Rồng khoảng 22 km. Theo kinh nghiệm du lịch Cô Tô Quảng Ninh của nhiều người thì từ thủ đô bạn nên di chuyển đến cảng Cái Rồng, sau đó từ cảng di chuyển ra đảo. Đây có thể coi là cầu nối giữa đất liền với hòn đảo, cũng là điểm phục vụ tham quan các đảo lân cận như Quan Lạn, Thân Lân, Hòn Gai. Cách di chuyển đến cảng Cái Rồng thì như nào? Thì du khách ở miền Nam hoặc miền Trung sẽ đáp chuyến bay ra Hà Nội hoặc thành phố Hải Phòng, rồi di chuyển tiếp đến cảng Cái Rồng. Nếu các bạn xuất phát từ Hà Nội, có khá nhiều phương tiện để lựa chọn cho các bạn như đi xe khách, xe limousine, ô tô tự lái hoặc là xe máy. Sau khi đến cảng Cái Rồng, để di chuyển ra đảo Cô Tô, chúng ta có thể đi tàu cao tốc hoặc tàu gỗ. Thời gian chạy của tàu cao tốc từ Cái Rồng Vân Đồn ra đảo Cô Tô là 90 phút. Giờ tàu chạy từ cảng Cái Rồng giờ chạy từ 6 giờ sáng đến 16 giờ 30 chiều. Từ Cô Tô về cảng Cái Rồng thì từ 5 giờ 30 sáng đến 16 giờ 30 chiều. Lịch sẽ thay đổi tùy theo các hãng. Giá vé thì đi Cô Tô năm 2020 dao động từ 230 đến 250 đồng một khách. Như vậy tổng giá vé cả đi cả về là 500.000 khách rồi. Hiện tại mình đi đợt tháng 6 năm 2020 được giá hỗ trợ sau Covid là 200.000 đồng. Còn đi tàu gỗ thì thời gian di chuyển đến tới 150 phút, nhiều hơn so với thời gian di chuyển bằng tàu cao tốc. Giá vé dao động khoảng 95 đến 100.000 đồng. Nếu đi tàu gỗ thì bạn sẽ mất khoảng từ 3 đến 4 tiếng để tới Cô Tô. Loại thuyền này không phù hợp với những bạn hay bị say sóng. Nếu như chọn tàu thì ta nên liên hệ đặt trước vé. Mỗi hãng tàu lại có lịch trình chạy khác nhau, nên các bạn nên tham khảo trước giờ tàu chạy để sắp xếp hành trình tốt nhất, tránh trường hợp bạn phải đứng bơ vơ trên tàu vì không có nơi nghỉ chân. Các bạn muốn khám phá và trải nghiệm tàu cao tốc 5 sao Tuần Châu Express của Havaco thì hãy xem ở cuối video. Lúc về mình được trải nghiệm tàu 5 sao này. Chúng ta đã đến khách sạn và gửi đồ. Tôi đang ở khách sạn nhìn mặt ra hướng ngoài mặt biển. Bãi tắm đây là được gọi là bãi tắm của Bác Hồ, với vị trí tuyệt đẹp nằm ngay phía ngoài mặt của đảo. Bãi tắm Bác Hồ có chiều dài lên tới 15 km, toàn cát trắng mịn như nhung. Bãi tắm thu hút rất đông khách du lịch đến vào buổi tối, ta hay ngồi ăn uống và thưởng thức ở đây. Và cũng tại bãi tắm này, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cô Tô đã xin ý kiến của Bác Hồ để dựng tượng đài Bác Hồ khi Bác về thăm đảo. Và bởi vì lý do này mà bãi tắm đã lấy tên người để đặt tên là bãi tắm Bác Hồ. Tượng đài Bác Hồ. Đến với đảo Cô Tô, một trong những điểm dừng chân đầu tiên mà du khách ghé qua chính là khu du tích Hồ Chủ tịch, ghé đền thờ Bác Hồ để dâng hương. Nhà lưu niệm Bác Hồ là một quần thể di tích bao gồm tượng đài, bia, nhà lưu niệm đã được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia. Nơi này được xây dựng từ những năm 1968 và tới năm 1975 đã được tôn tạo lại với vị trí tuyệt đẹp chỉ cách bờ biển khoảng 50 m. Ngày 9 tháng 5 năm 1961, từ Trà Cổ, Bác đi máy bay trực thăng ra đảo Cô Tô thuộc Hải Ninh, thân mật hỏi thăm quân dân các dân tộc trên đảo và thăm một số cơ sở sản xuất. Để thể hiện lòng kính trọng biết ơn người, tháng 1 năm 1962, Bác trở lại thăm vùng Đông Bắc của Tổ quốc. Ủy ban Hành chính tỉnh Hải Ninh xin phép Bác cho dựng tượng Bác trên đảo Cô Tô, xây dựng nhà lưu niệm, dựng bia ở những nơi Bác đến thăm đã được Bác Hồ đồng ý. Đây là một trong những nơi duy nhất Bác đồng ý cho dựng tượng lúc người còn sống. Tại nhà lưu niệm có những kỷ vật cũng như hình ảnh về Bác và cả những chuyến người về thăm hòn đảo xinh đẹp này. Có thể nói địa chỉ này là một trong những nơi ưu tiên hàng đầu của du khách khi ghé thăm hòn đảo Cô Tô nhỏ bé xinh đẹp. Ngọn hải đăng Cô Tô từ lâu đã được du khách đánh giá là địa điểm có tầm nhìn đẹp nhất trên đất nước hình chữ S. Ngọn hải đăng được nằm trên ngọn núi cao hùng vĩ cách thị trấn Cô Tô khoảng 5 km và đây cũng chính là điểm cao nhất của đảo,
là một con mắt biển đêm trong hệ thống hơn 30 trạm hải đăng hiện đang hoạt động tại nước ta. Ngọn hải đăng này có lịch sử hình thành từ cuối thế kỷ 19 cho đến nay, nó vẫn giữ được nét đẹp trầm mặc và hiện đại. Để lên được đỉnh ngọn hải đăng, bạn bắt buộc phải vượt qua thử thách bởi những khúc cua dốc đứng và sau đó là leo 72 bậc cầu thang. Ngọn đèn hải đăng này có chiều cao tầm 118 m dưới mặt nước biển, khá là cao đúng không nào? Sẽ chẳng có gì là nói quá khi nói rằng ngọn hải đăng Cô Tô chính là một trong những địa điểm có tầm nhìn đẹp nhất nước ta. Thật dễ thấy được rằng khi đứng trên đỉnh núi giữa một hòn đảo, chúng ta nhìn thấy được một phong cảnh mà bốn bề là biển xanh ngắt, ở gần là núi cao hùng vĩ, xa xa là đảo, xa hơn nữa chính là phía đất liền, nơi mà có những dãy núi thiên nhiên tạo ra một cách khéo léo, uốn lượn hệt như một con rồng uy nghiêm. Với những nét bình yên hoang sơ và bình dị như thế thôi, bạn cũng đã có thể tự mường tượng ra một phong cảnh khó có thể bỏ qua ở nơi này. Phong cảnh như thật mênh mông choáng ngợp biết bao nhiêu. Chắc chắn đây sẽ là một điểm dừng chân lý tưởng cho chuyến đi của các bạn. Đứng trên ngọn hải đăng này, chúng ta như thấy được sự rộng dài của biển đảo Cô Tô, nơi xứ mỏ này, quên hết mọi sự buồn phiền hay cái nhịp sống vội vã mà chúng ta phải đối mặt. Trên đỉnh ngọn hải đăng Cô Tô tuyệt vời này, bạn có thể thu vào tầm mắt khung cảnh hòn đảo Cô Tô bình yên. Thị trấn Cô Tô, một thị trấn biển đẹp như mơ, nơi mà bạn chẳng thể nào có thể quên được nếu đã một lần đặt chân tới. Chúng ta có thể được trải nghiệm con đường từ chân núi lên đến hải đăng quanh co dưới những tán lá rừng xanh mát. Con đường ấy như ẩn chứa những nét đẹp từ thiên nhiên tạo vật, nơi có rặng hoa sim màu tím thơ mộng, đã thế lại có cả sỏi đá gập ghềnh, nên với ai thích khám phá, tìm cảm giác mới lạ thì đây quả là một điều tuyệt vời. Chẳng còn gì thích thú hơn khi chúng ta được đứng ở từ lan can của ngọn hải đăng này để thu vào tầm mắt một khoảng cảnh trọn vẹn của sắc trời, sắc nước nhẹ nhàng và sâu lắng đến lạ thường. Các bạn sẽ thấy hào hứng khi đứng trên ngọn hải đăng Cô Tô. Sở hữu một hệ thống tự động và bán tự động điều khiển, khi đứng trên đỉnh ngọn hải đăng, bạn có thể phóng tầm mắt ra xa, có thể ngắm nhìn không gian khoáng đạt nên thơ nhất. Đan xen vào đó chính là vẻ đẹp như vô tận thiên nhiên đã ban tặng cho hòn đảo xinh đẹp Cô Tô nơi đây. Ngọn hải đăng Cô Tô cũng có nghĩa vụ như biết bao ngọn đèn biển khác, đó chính là để đánh dấu các đường bờ biển hoặc bãi cạn nguy hiểm và đưa đường dẫn lối an toàn vào cảng. Ngoài ra, ngọn hải đăng còn hỗ trợ việc định hướng cho các máy bay. Điểm đến tiếp theo là bãi biển Vàn Chảy. Bãi biển Vàn Chảy là một trong những bãi biển được các du khách yêu thích nhất khi đi du lịch tới đảo Cô Tô. Vàn Chảy có nước biển xanh, bờ cát trắng, không khí mát lành, chắc chắn sẽ mang lại cho các bạn sự thích thú và thoải mái khi ghé thăm bãi biển này. Bãi biển Vàn Chảy không nằm trong khu vực dân cư đông đúc, sôi động và sầm uất như ở thị trấn. Nó cách thị trấn Cô Tô khoảng 6 km. Chúng ta cùng xuống khám phá bãi tắm Vàn Chảy nha. Đi cầu thang đi xuống này. Đây cũng được. Đây là khu tắm thay đồ đây. Ngay từ khi đặt chân tới bãi biển Vàn Chảy, bạn sẽ cảm thấy thích thú và bất ngờ trước vẻ đẹp tự nhiên của nó. Đây là một bãi biển lý tưởng để bạn được hòa mình vào làn nước trong xanh, tận hưởng những đợt gió mát lành và vui đùa bên bạn bè, người thân trong những ngày nghỉ cuối tuần. Chào các bạn, tôi đang đứng ở bãi tắm Vàn Chảy ở Cô Tô. Bãi tắm được coi là đẹp nhất ở Cô Tô này. Ta cùng xem bãi tắm Vàn Chảy nha. Rất nắng luôn. Bãi biển Vàn Chảy với cát dài trắng mịn, thoai thoải, sạch đẹp cùng những đợt sóng to lên tới 2-3 mét. Đứng giữa biển trời mênh mông và tận hưởng từng cơn gió thoảng dịu, nghe nhẹ thơm mùi biển, bạn sẽ thấy mình như lạc vào thiên đường của sự bình yên, thoải mái và dễ chịu vô cùng. Đang quay phim nếu bắt gặp ngay được gái xinh nên là phải quay ngay cho anh em bạn bè cùng xem. Bạn nhìn cái link sau lưng tôi đấy, tôi đang quay để em gái giơ tay lên chào, vẫy. Vâng, đây các bạn nhìn kỹ xem. Đây, em gái. Hay lại gần nhá, rất là xinh luôn, như là hai chị em nhìn cực xinh. Khi mình tiến lại gần thì hai em cũng ngại mà mình cũng ngại, chả đã làm quen gì cả. Tại đây bạn có thể cùng người thân hay bạn bè mình tham gia các bộ môn thể thao trên biển như bóng chuyền, bóng đá hay đơn giản chỉ là nhảy sóng, nằm ngắm sóng vỗ vào bờ, đắp cát lên mình, vân vân. Ngoài ra bạn cũng có thể mang theo đồ cắm trại để ngủ qua đêm ở đây. Đó sẽ là một trải nghiệm rất tuyệt vời cho mùa hè sôi động của bạn.
Đến với Cô Tô sẽ thực sự là thiếu sót nếu như các bạn không ghé thăm bãi biển Vạn Chảy. Nơi đây chất chứa một vẻ đẹp hoang sơ nên rất thích hợp để tắm biển, vui chơi, trải nghiệm những hoạt động đầy sôi nổi và hứng thú. Nơi này còn giữ được những nét đẹp hoang sơ vốn có, bãi biển xanh sạch đẹp, tinh khôi và vô cùng thanh bình tại khu vực miền Bắc hiện nay. Bãi đá Móng Rồng vạn người mê. Khi đi du lịch Cô Tô, Quảng Ninh, bạn nên ghé thăm bãi đá Móng Rồng, hay có tên gọi khác là bãi đá Cầu Mị, một trong những địa điểm chụp hình yêu thích của các bạn trẻ. Cô Tô, nơi được mệnh danh là thiên đường của sự sống, của tình yêu, ái tình và tuổi xanh giữa cái rộng dài của sóng nước vô bờ. Cô Tô không chỉ có những bãi biển đẹp hoang sơ mà còn có những thắng cảnh kỳ vĩ, một trong số đó là bãi đá Móng Rồng hay là Cầu Mị. Đây là nơi có những vách đá dựng đứng với độ cao từ 60 đến 80 mét. Do quá trình tác động bào mòn của sóng đại dương đã tạo nên những vách đá kỳ thú và hùng vĩ. Nơi đây bạn có thể ngắm bình minh buổi sáng sớm, cảnh hùng vĩ của sóng biển mỗi khi biển động, nơi dành cho các bạn thích cảm giác mạnh khi leo lên đỉnh các ngọn núi để khám phá. Những tạo hình của đá nhô rộng ra biển giống hình đuôi con chuột. Người dân trên đảo gọi đó là Cầu Mị. Bãi đá Cầu Mị hay còn được gọi là bãi đá Móng Rồng nằm phía nam của đảo Cô Tô lớn, cách trung tâm thị trấn khoảng 3 km. Đây là nơi được Hải Châu Cô Tô đánh giá là điểm có cảnh quan kỳ vĩ nhất trong cả quần đảo. Cầu Mị đảo Cô Tô với hệ thống đá trầm tích được bào mòn qua hàng vạn năm bởi nước biển tạo ra một kỳ quan thực sự duy nhất trong các đảo của Việt Nam. Các lớp đá hiện rõ ngay khi bạn đặt chân đến với nhiều màu sắc khác nhau. Đá xếp theo tầng, nhiều màu, hình thù khiến cả khu vực như một bức tranh sống động bởi quá trình kiến tạo của thiên nhiên. Đến Cô Tô, nhiều người thường đi tham quan bãi đá Cầu Mị khi hoàng hôn dần buông xuống, ánh chiều tà, lênh lang nước, hoàng hôn tím buông, sắc nước thêm ảo diệu. Khoảng trời đó dễ làm đồng điệu những con tim rung động. Hoặc khi sáng sớm lúc 4-5 giờ sáng để ngắm bình minh đón gió lộng. Ở đây mình đang trải nghiệm vào 5 giờ sáng. Điểm đến tiếp theo của chúng ta là bãi biển Hồng Vàn. Cô Tô nổi tiếng là một huyện đảo đẹp với những bãi biển hoang sơ chưa bị tác động của con người, và Hồng Vàn là một nơi như vậy. Bãi biển Hồng Vàn nằm ở phía đông của đảo Cô Tô. Nơi đây có bãi cát dài trắng mịn cùng nước biển trong vắt và những con sóng nhỏ lăn tăn như nước hồ, do có đảo Thanh Lân trải dài nằm chắn gió từ ngoài biển thổi vào. Bãi biển Hồng Vàn đẹp đến hút hồn nhờ những bờ cát sạch mềm mại, nước biển trong vắt khiến du khách chẳng nỡ rời chân. Trên bãi cát là những căn nhà gỗ được thiết kế sáng tạo gần gũi với thiên nhiên, nơi bạn chỉ cần mở cửa phòng và có thể hòa mình vào làn nước biển trong xanh, mát lạnh. Bãi biển Hồng Vàn thuộc thôn Hồng Hải, xã Đồng Tiến, huyện Cô Tô đang trở thành một điểm đến lý tưởng cho nhiều người khi đến Cô Tô. Nếu có dịp bạn hãy ghé qua đây để có thể thoải mái tắm mát xua đi cái oi ả của những ngày hè nhé. Cô Tô không chỉ hấp dẫn du khách bởi cảnh sắc thiên nhiên mà còn mang đến nhiều trải nghiệm lý thú, mà một trong số đó là khám phá khu chợ hải sản và khu dịch vụ thương mại trên hòn đảo này. Ngoài sở hữu cảnh sắc thiên nhiên đa dạng, nhưng nhiều du khách thường rỉ tay nhau rằng sẽ thật đáng tiếc nếu đặt chân đến Cô Tô mà không ghé thăm chợ hải sản, bởi đây chính là nơi phản ánh rõ ràng nhất về sự trù phú, văn hóa và cuộc sống sinh hoạt của người dân trên đảo. Chợ nằm dọc theo con đường ven biển sát với cầu cảng. Ngoài mặt hàng chủ yếu là hải sản thì còn bày bán nhiều sản vật của địa phương và một số dược liệu sấy khô có nguồn gốc từ nhiều loài cây trên đảo. Sau đây là chợ. Chúng ta cùng vào tham quan khám phá khu chợ và xem có gì nhá. Đây là khu chợ. Đấy, sẽ đi vào trong đây. Bước vào đến khu chợ thì hàng loạt những chiếc rổ đầy màu sắc đựng hải sản bày la liệt trước mặt du khách. Sự nhiệt tình và thân thiện của những người bán hàng cũng là điều hấp dẫn du khách. Bạn có thể thoải mái lựa chọn và trả giá mà không lo bị người bán than phiền. Khu chợ hải sản này khá đông khách du lịch đến đây mua hải sản về làm quà cho người thân.
Báo chí bánh cho 3 triệu vào. Chưa thiếu tí vào nữa. Người ta ở đây người ta lấy chồng một nhà chồng Giá hải sản ở đây không cố định mà biến động theo ngày. Tuy nhiên, hàng hóa ở đây đảm bảo tươi ngon và có giá mềm hơn so với nhiều vùng lân cận. Trường hợp các bạn muốn mang hải sản về đất liền, người bán sẽ đóng vào những hộp xốp, ướp đá để đảm bảo cho chúng không bị hỏng. Còn đây là khu dịch vụ thương mại huyện Cô Tô. Sau một năm triển khai đầu tư xây dựng cho đến nay, khu dịch vụ thương mại đã được hoàn thành và đưa vào khai thác vào cuối năm 2018. Khu dịch vụ và thương mại được chia làm 88 kiosk bán hàng tạp hóa cố định trong nhà, 48 kiosk bán hàng ngoài trời. Mỗi kiosk có diện tích từ 7,5 đến 16 m². Ở đây có đa dạng các mặt hàng hóa khác nhau phục vụ nhu cầu của người dân trên đảo cũng như du khách thập phương đến mua sắm. Khu chợ hải sản và khu dịch vụ thương mại Cô Tô thực sự là một điểm trải nghiệm khá mới mẻ và thú vị cho các bạn. Đến đây bạn sẽ thấy được sự đa dạng và tươi ngon của hải sản miền biển và sự nhiệt thành, niềm nở của người dân. Và hơn hết là bạn mua được nhiều món quà về cho người thân của mình. Vì vậy, nếu có cơ hội, bạn nhất định hãy ghé thăm, khám phá khu chợ này nhé. Đặc sản Cô Tô và loại thơm ngon tươi sống có giá trị dinh dưỡng cao như ốc móng tay, bề bề, sá sùng, cầu gai, sứa mực. Đặc điểm nổi bật nữa ở Cô Tô là chúng ta có thể ngồi ăn ngay tại bãi biển để hòa mình vào cùng thiên nhiên, nghe tiếng sóng vỗ rì rào, chân được đi trên cát trắng. Khi ăn xong chúng ta có thể ra tuyến phố đi bộ để đi chơi. Tuyến phố đi bộ có chiều dài khoảng 250 m, được bố trí các gian hàng ẩm thực, giải khát, đồ lưu niệm. Đây là tuyến phố đi bộ đầu tiên ở huyện Cô Tô, hoạt động từ 19 giờ đến 23 giờ các ngày trong tuần. Sau khi đi bộ xong thì các bạn có thể là tạt vào ăn uống ở các quán nhỏ gần biển. Ở đây mình trải nghiệm ăn món mực một nắng rất là ngon ở ngay gần phía biển. Còn đây là bình rượu cá ngựa, và cá ngựa chú mình mua được trong lúc ra chợ để tìm. Chị này là một người chuyên bán cá ngựa có tiếng ở Cô Tô. Bạn nào quan tâm có thể lên Facebook tìm nhà nghỉ về đánh là sẽ ra chị này. Cô Tô còn có tên gọi cổ là Tràng Sơn hay núi Tràm, là một quần đảo gồm 50 đảo nhỏ. Trong đó có đảo Cô Tô Con, nó rộng khoảng 200 ha, nằm ở phía đông bắc xã Đồng Tiến, huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh. Chỉ cách Cô Tô Lớn khoảng 1 km nên đứng từ đảo Cô Tô Lớn bạn có thể nhìn thấy rõ ràng sự hiện diện của hòn đảo xinh đẹp này. Đây là nơi sở hữu bãi biển đẹp nhất trong quần đảo du lịch Cô Tô. Là một đảo thuần quân sự, được bảo vệ bởi một đồn canh của quân đội, đảo Cô Tô Con không có dân cư sinh sống, thi thoảng chỉ có tàu thuyền đánh bắt cá vào neo đậu. Chính vì vậy nơi đây vẫn giữ được 100% nét hoang sơ vốn có. Chắc bởi vậy mà nó trở thành thiên đường cho du khách ưa thích sự vắng vẻ, hoang sơ. Cô Tô Con có thể nói là một trong những địa điểm du lịch hút khách bậc nhất của đảo Cô Tô vì sở hữu nhiều bãi biển hoang sơ tuyệt đẹp. Do Cô Tô Con chỉ cách đảo lớn khoảng 1 km nên các bạn chỉ cần thuê tàu gỗ với thời gian di chuyển khoảng 30 phút là có mặt tại đây. Giá thuê cho một thuyền trên một chuyến đi khoảng từ 600.000 đến 800.000 Việt Nam đồng. Một tàu chở được tối đa là 12 người. Bạn có thể thuê chọn một thuyền hoặc đợi ghép đủ số người thì tàu gỗ sẽ khởi hành ngay lập tức. Có nhiều hoạt động thú vị trên đảo, trong đó là cắm lều ngủ bãi biển, một cảm giác mới lạ cho những ai yêu thích. Rất tiếc trong chuyến du lịch lần này mình chưa có thời gian để đi khám phá trải nghiệm đảo Cô Tô Con. Hứa hẹn một dịp nào đó được quay trở lại nơi đây, mình nhất định sẽ ra chơi và khám phá nơi này. Vừa rồi là những bức hình chụp đảo Cô Tô Con được mình tổng hợp từ Internet. Rất trân trọng cảm ơn tác giả bức hình và mình xin phép được sử dụng để làm tư liệu cho video của mình. Phần cuối video là một sự trải nghiệm vô cùng thú vị trên hành trình đi về của mình. Đó là được ngồi ghế siêu VIP của con tàu cao tốc 5 sao Tuần Châu Express. Mời các bạn cùng xem nhé. Ngày 13 tháng 5 tại công ty đóng tàu 189 Bộ Quốc phòng đã tổ chức bàn giao 2 tàu cao tốc Tuần Châu Express cho công ty Hafaco để sẵn sàng đưa vào khai thác tuyến Tuần Châu Cô Tô và Vân Đồn Cô Tô.
Đây là 2 trên 3 phương tiện đầu tiên nhận trong năm 2020 của hợp đồng đóng mới 7 tàu cao tốc tiêu chuẩn 5 sao được công ty cổ phần đầu tư Habaco đặt hàng, mỗi tàu trị giá gần 50 tỷ đồng. Đây, anh em được lên trên ghế VIP của tàu Habaco. Đấy. Lái tàu đây. Chơi với anh lái tàu. Tàu được thiết kế theo tiêu chuẩn châu Âu, có chiều dài cơ sở 33,68m, rộng 9,6m, sức chứa 300 khách trên một chiếc. Đỉnh tàu Habaco nhá, 5 sao nhá. Mình nhìn ra phía ngoài rất đẹp luôn. Sử dụng thiết bị động lực của hãng máy Rolls-Royce, vỏ bằng hợp kim nhôm siêu cấp nhập từ Italia, thỏa mãn cấp 2 của đăng kiểm Việt Nam. Hoạt động đưa đón khách tham quan các đảo xa đất liền với tốc độ tối đa 28 hải lý trên giờ, được phép hoạt động trong thời tiết gió cấp 7. Tàu có ổn định cao, mặt boong thoáng, có sức chứa 50 người, giúp hạn chế tối đa chứng say sóng, boong ngắm cảnh và chụp hình trong suốt hành trình. Hệ thống ghế ngồi tạo cảm giác thoải mái và có khả năng ngả 130 độ. Vách ốp cao cấp chống ồn, đặc biệt tại khoang VIP có 18 ghế được thiết kế màn hình giải trí riêng, hệ thống âm thanh tai nghe riêng với nhiều hạng mục giải trí cho du khách. Theo kế hoạch cuối tháng 6 năm 2020, tàu thứ 3 sẽ tiếp tục được bàn giao cho chủ đầu tư đưa vào khai thác. Việc đưa tàu cao tốc vào phục vụ du lịch tuyến Cô Tô không chỉ góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ, tạo điều kiện đi lại thuận lợi cho du khách các tuyến đảo, khai thác tốt các tiềm năng lợi thế du lịch biển của Quảng Ninh, mà còn giải quyết được tình trạng mắc kẹt của du khách mỗi khi mưa bão. Gió to khiếp. Vai đây. Đây là một trong những sản phẩm du lịch mới hấp dẫn được đưa vào hoạt động trong mùa dịch năm nay, đáp ứng yêu cầu nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ du lịch tốt hơn, hoàn hảo hơn cho du khách. Qua đó cũng giúp các tiềm năng lợi thế du lịch của Cô Tô, nơi có hệ thống các đảo, cảnh quan thiên nhiên còn giữ được nhiều nét hoang sơ, nơi có nhiều bãi tắm đẹp, không khí trong lành, nhiều món ăn ngon, điểm đến hấp dẫn, lý tưởng đối với nhiều du khách được phát huy, mang lại hiệu quả khai thác cao hơn. Theo dự kiến, ngày 24 tháng 5, tàu sẽ chính thức được đưa vào khai thác. Thời gian di chuyển bằng tàu từ Tuần Châu Cô Tô trong khoảng 2 giờ, với giá vé từ khoảng 390 đến 600.000 đồng. Và từ Vân Đồn đến Cô Tô trong khoảng 50 phút, với giá vé từ 350.000 đến 500.000 đồng. Lịch trình mỗi ngày có ít nhất 4 chuyến đi về tại các đầu cảng. Các bạn có thể vào website của Habaco để xem thêm chi tiết. Hãy like, subscribe, ủng hộ kênh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.